cái cá salmon mà để wildcat gì nè, là nó người ta đánh bắt ở ngoài tự nhiên á, nó ngon hơn cái loại. Cái này nó không có mỡ nè, cái này nó không có. Rồi, bưng vô ăn con. Dạ. Wow. Chó ăn salmon luôn. Salmon luôn. Ngon không rồi. Sốt cà lên. Cho em. Bự quá nha. Phải không?